With great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, tịnh chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tự ly khổ đà la, thất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đăng Tô Su Che Đô Ye Ơ La Hờ Đi San Miao San Phù Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Ya Đa Ya La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou chu yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, all good advisors of Mitofo. Chư Phật Bồ Tát Liêu Tzu, Sư Phụ Sang Rần, Vô Ê Sang Trư Sư Mitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Hòa Thượng, Tiên Hóa và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, very good. Today is the last weekend of October, the 28th day, 2012. We're in Rosemead, California to discuss the Vajra Sutra. We're on slide 364. We have been started discussing this story here about that illustrates the concept of real mark prajna. Đang kể tuần trước bắt đầu kể câu chuyện về cái để dẫn chứng về cái khái niệm và cái thực tướng là cái gì. Cái người mà tu hành hiểu thực tướng ta hiểu cách nào. The story here is designed to give you a glimpse, to help you see how enlightened people look at prajna. Real mark prajna, real mark prajna, okay. Cái này á là một cái ví dụ, nó có thể nó hơi trừu tượng một tí, đều giúp cho chúng ta thấy được cái con người mà giác ngộ, ta thấy cái bát nhã là sao, cái thực tướng bát nhã là sao. So I thought you might be curious. It may not be quite the kind of Hollywood story that John Lynn is asking for every week. But it's comparable, I would venture to say. All right. So the story is about Zen master Baoche. I don't know the Chinese word for it. This I picked it up from the internet. Cái này thì tìm về internet thành những cái chữ nó dịch nó có thể nó không chính xác lắm, cái tên nó có thể nó biết cái nguyên văn của nó. Mao Mayu was fanning himself. Okay. Một vị thiền sư nổi tiếng lắm, đang quạt.
Trời nóng, quạt. Actually, we turn the fan on as well. Mình cũng nên bật quạt ngày hôm nay, bắt đầu nó hơi nóng rồi. Phải không ha? No, not yet. You're far from being done. You're far from being done. And so a monk underneath him, a student monk approached him and said, Master, the nature of the wind element is permanent and is nowhere it does not reach. And why do you fan yourself? Người thiền sinh mới tới hỏi bạch sư phụ, cái gió đại, tức là cái gió đó, nó bản tính nó là thường trực, không có chỗ nào nó không có hết. Thì thầy Tan hào谢谢你thì thầy tại sao thầy từ quạt? So Baoche, the Zen master says, thiền sư trả lời, although you understand the nature of wind is permanent, but you do not understand yet the meaning of its reaching everywhere. Nhưng thiền sư mới trả lời nó là con có thể hiểu được cái là gió đại á, tức là nó thường trực, nhưng nếu con vừa chưa hiểu cái ý nghĩa của nó, cái gió đại nó có khắp hết cả mọi nơi là sao? So the monk then immediately asked him, what is the meaning of the wind element reaching everywhere? Thiền sư mới lập tức hỏi, vậy thưa bẩm sư phụ, như vậy thì cái ý nghĩa của cái câu mà gió đài nó có biến, nó khắp hết tất cả mọi nơi nghĩa là sao? And the Zen master simply kept on fanning himself, and the monk had an understanding. He bowed deeply. Cái vị thiền sư chỉ không thèm trả lời, chỉ cứ tiếp tục từ quạt lấy. Và ông học thiền sinh mới cúi đầu xuống lại đảnh lễ sư phụ rất cung kính. Okay. So now this is the story that's recounted by the famous Dogen Zen Master. Thì cái câu chuyện này đó, được cái ngài thiền sư đó, tên là Dogen ở bên Nhật Bản rất nổi tiếng. Dogen is a founder of the Soto Zen School in Japan. Ngài Dogen này á, ngài nào đây Dogen là tên là Đạo Nguyên, Đạo Nguyên Pháp Sư,是一位日本人，他造了那个日本的宗叫做 Soto, whatever Soto is. Okay. Right now, in the Zen tradition, the Soto sect is the biggest. Hiện bây giờ đó, cái dòng mà Soto mà thiền đó là cái dòng mà lớn nhất, mà thịnh vượng nhất, mà nhiều người tu nhất là bên Nhật đó, là Soto dòng do ông này ông tạo ra đó, ông thành lập ra. Now, so Dogen explained this way. Thì ngài Dogen đó, mới giảng nghĩa cho nghe. Nói đó. He says, if you say that you do not need to fan yourself because the nature of the wind is permanent, and you can have wind without fanning, you will understand neither permanence or the nature of wind. This is the thing that we never got to last week. Okay? Tuần trước mình chưa giảng tới đây. Phần này, ngài Dogen, ngài Đạo Nguyên mới giảng. Nói là nếu như quý vị nói rằng quý vị không cần từ quạt, tại vì cái bản tính của cái phong đại đó là nó thường trực, và mình có thể có gió mà không cần quạt, thì như vậy quý vị sẽ không bao giờ hiểu được cái thường trực và cái bản tính của cái phong đại. So far so good. So he says, okay, the nature of wind is permanent, and because of that, the wind of the Buddha's house brings forth gold of the earth and makes fragrant the cream of the long river. Thì theo cái truyền thống của người Nhật Bản đó, cái ông này cũng giảng pháp như vậy, ngài mới nói tiếp, ngài nói là cái bản tính của cái phong đài đó nó thường trực. Vì như vậy thì cái gió mà của cái nhà của Như Lai nó thổi từ nhà của Như Lai đó, nó đem lại cái vàng trong cái quả đất này và cái mùi hương của những cái dòng sông. Tiếng Tùng mà ta 说
他说都跟道元法师他说如果是你说是你不需要怎么说善善子因为是风大是长的即你可以有风可是不需要善子 OK 你不会懂什么是长 nor 或者不懂什么是风大是什么 OK 尤其是你不会懂尤其是风大是长所以如来的房子有风吹风会叫做金子会叫做香那个河的香是日本方式来解释这个cái người Nhật Bản người ta giảng pháp như vậy, người ta thích những cái lời dùng những cái lời văn hoa mà nó trừu tượng. See, this is what to me characterizes the Japanese way of explaining Dharma. Especially this is typical of Dogen's explanation. Look at this last sentence here. This last sentence, you know what it means? Cái phần câu cuối cùng đó, câu này đó là cái vị thấy cái câu này đó có hiểu được cái gì không? Cái câu này. Does anyone get what he's trying to say? Raise your hand. I certainly don't. Yes. I'm not sure. I mean, first of all, I know Dogen uses a lot of these specific images, and some of them in their cultural context had a specific meaning. Yeah. Like if you read some of his books, they'll put notes and they say, well, this sort of referred to that. Mm-hmm. But he uses a lot of this poetic imagery. But generally, he also talks a lot about this kind of movement between the relative and the absolute, or the conditioned and unconditioned. Mm-hmm. So he may be referring to the nature of the wind is permanent, but from that unconditioned aspect comes forth the conditioned world of the earth and the rivers and the it may be how does the wind from the Buddha the Tathagata's house bring forth the gold of the earth and makes and the fragrance of a long river and the cream of a long river? Yeah, I don't know, but I think it could be it ties into his general theme where he talks about the conditioned and unconditioned. So that I'm sure it's a context. We would probably take there's a much bigger context where he refers to these things, I imagine. Yeah. But I don't know Dogen that well, but he uses tons of these sort of images, so you have to read a lot of him and know the context to try to get it. Yes. Ông nói là người Nhật Bản thì thích dùng những cái hình tượng, những cái nói nó xa nó bóng như vậy để mà giảng pháp. Tại ta chuyên môn thích nói những chuyện như yes. Yeah, kind of looks to me like it'll just say anything. Thank you. I wouldn't dare say that. Ông nào ông nói đối với người Mỹ chúng tôi á, nghe những lời nói mà trên trời dưới đất này chỉ là lời trên trời dưới đất thôi. Không có pháp gì ở trong đó hết. It's a nice poetic image he just throws it out there. Okay, let me introduce you Dogen. How about that? Okay. Cái nói như nó xấu người ta rồi mình phải nói mình nghiên cứu thêm về cái ông Đào Nguyên này một tí. Okay? So the old fan let's talk about Dogen. This is a little bit I found on Dogen on the internet. Cái này thì kiếm một tí về cái ngài Đào Nguyên, vị thiền sư nổi tiếng bên Nhật Bản, thiền cư nổi tiếng nghe sợ. Dogen is the last Chinese name is Tao Yuan Chan Sư. Okay? And Vietnamese is Đào Nguyên thiền sư. He was in the 13th century, sinh vào thế kỷ thứ 13. Okay. He's born in Kyoto, sinh ở cái thành phố Kyoto.
Okay? He's a founder of the Soto Zen school. After training in China. Cái ngài Đạo Nguyên này á là thành lập ra cái trường thiền của bên Nhật tên là Soto, như thầy nói, nổi tiếng nhất mà lớn nhất và hiện bây giờ thịnh hành nhất. Okay? What happened is this. According to the little information I have, Dogen probably was born into a noble family. Ngài Đạo Nguyên á, theo thầy biết á, mà tìm hiểu một tí á, thì được sinh trưởng vào một cái gia đình hoàng tộc, gia đình gọi là nhà dòng quý phái. Okay? Và lúc trẻ đó xuất gia tới học, tới nghiên cứu. Lúc trẻ đã xuất gia rồi tới theo học cái phái Thiên Thai của người Nhật. So when he was young, he left home life and he studied, like most people at the time, the Thiên-Tai school. The Japanese Thiên-Tai school is the most popular school. So everyone goes through that school training, especially in Kyoto. They have a big center of Thiên-Tai. Nhất là cái thành phố Kyoto đó có cái dòng tên là Thiên-Tai. Thiên Tai Dung. Okay. 在 Kyoto 那个城市是有一位日本的天台宗天台很流行的，所以so when he became a monk, hồi đó cái dòng thiên thai của bên Nhật đó nó thịnh hành nhất, thành lúc mà xuất gia đó, đa số những người xuất gia đều tới cái chùa này để mà tu học ấy. Okay, so everyone investigated Thiên-Tai teaching in Japan back then. He came across the concept of Buddha nature. Rồi cái trường thì ngài học tới cái phần mà gọi là cái Phật tánh đó. Ta 学过这个种观念是佛性的观念。他说佛性是本有的。本觉悟的观念。The Buddha nature refers to something called inherent enlightenment. Cái Phật tính là nó ám chỉ về một cái sự giác ngộ mà gọi là bổn giác, có nghĩa là mình đã sẵn giác ngộ rồi. Cái Phật tính có nghĩa là cái tính giác ngộ. Phổ sinh chứ là你自己本有的觉性，对不对？So he says, if we are endowed with the inherent enlightened nature already, then why is that the Buddha has to come here and cultivate and then become enlightened again? What is this nonsense? Okay? Thì ông mới thắc mắc, ông mới hỏi là nếu như mình đã có sẵn Phật tính rồi, mình đã có sẵn cái bổn giác ngộ rồi, bổn giác rồi, thì tại sao Đức Phật phải tới đây tu hành và đắc giác ngộ lại? Nó có sự lũng củng ở trong. So he says there's some conflict here. 他想不通。他说我们是本有的已经有本觉，所以为什么佛还是需要来这个世界修行才可以觉悟？是有一点矛盾了。So he says there's a conflict. How come you have the inherent enlightened nature already and you have still to cultivate to become a Buddha again? What kind of nonsense is this? So he asked all his Tendai teachers. Thì ngài thắc mắc như vậy, ngài mới đi hỏi tất cả những cái vị thầy của Thiên Tai. Không ai trả lời được. No one could give you an answer that makes him happy. 没有人可以向他解释。所以他有一点。So he went everywhere in Japan looking for an answer. This is the kind of special person he is. Cái ông này không có chịu thua. Will you translate for Ru Ching, please? So he went throughout Japan to look for a teacher who can give you an answer to this matter.
If you are already have an inherent enlightened nature already, why the heck do we have to cultivate anymore? You have it already. Why are you cultivating? Why does the Buddha have to do it? No one will answer him. Okay? See how at a young age, he's already had this question and the senior monks will not answer. Ta trẻ như vậy, mà nói là tại sao mình có cái bổn giác rồi, tại sao Phật phải tu làm cái gì? Đã giác ngộ còn phải tu làm cái gì nữa? Okay? Mà không ai trả lời cho Ngài được. Ngài đi lùng hết tất cả những thầy tầm sư tìm cái sự tìm cái sự trả lời. Không ai trả lời được. Xin lỗi. Until he happened upon an abbot of a temple, he says, in order for you to get the answer to this question, you have to investigate chant. Thì gặp một cái vị phương trưởng của chùa đó, mới nói là tôi không trả lời ông được, nhưng ông muốn hiểu cái trả lời của câu này thì ông phải lo đi học, nghiên cứu về thiền tông sẽ có cái trả lời được. Dogen, along with another abbot or another temple, a big temple, they both travel from Japan to China. Thành cái ngài Đạo Nguyên á, mới cùng một cái vị phương trưởng của chùa lớn khác nữa, rủ nhau bỏ xứ mà đi qua bên Trung Hoa để mà học cái thiền tông. He went to the training centers of the Chan school in China to learn. Okay? At that time, the Chan temples in China promoted teaching the Kungan, the Hoa Thổ. Thì lúc mà qua bên cái thời Trung Hoa đó, thì thời đại đó, người ta chuyên môn chủ trương là tu tham thoại đầu. Okay? He practiced the Hoa Thổ for a few years and was not very happy about it. Tu tham thoại đầu một thời gian vài năm trời, không có thích lắm, không thích hợp lắm. And he moved on and he eventually went to see under Master Ru Jing. Rồi sau mới gặp được cái ngài thiền sư tên là Như Tình. Okay. He is a master of Cao Dung lineage. Đây là một cái vị thiền sư của cái dòng Tào Động bên Trung Hoa đó. Okay. His teacher, the teacher Ru Jing was Master Xuế Tẩu Chư Chiện. Thì cái ngài mà sư phụ của cái ông Như Tình đây á, là một cái vị thiền sư, là cái đời thứ 16 của đệ tử của ngài Lục Tổ. He is the 16th generation Dharma descendant from the sixth patriarch. You see, when you study back then, unlike nowadays, okay, you really go by lineage. Đời xưa đó, cái vị biết không? Đời xưa đặc biệt lắm. Đời xưa không phải như thời nay đâu. Một cái vị thầy đó, nêu ra rõ cái tông tích của mình. Chứ không khơi nói mình tôi là tổ sư, tôi là Hoại Thiền, không có. Mình chỉ nói là cái dòng tôi dòng như vậy đó. Chứ không cần nói gì thêm hết. Không cần nói mình là tổ sư, không cần nói mình là giác ngộ, nói mình là Hoại Thiền. Okay. Đời xưa người ta có cái trật tự, có cái ta nêu rõ cái lai lịch, cái nguồn gốc mình rõ ràng như vậy. Back then, people, the Chan teachers, they reveal their lineage very carefully. Okay, and so this is the 16th generation of the sixth patriarch. Thời đó, cái dòng thứ 16 của đời ngài Lục Tổ, dễ sợ. Okay, and so anyway, Chan Master Ru Jing, thì ngài thiền sư Như Tình mới dạy một câu thôi. Master Ru Jing taught one thing. He says, cast off the body and the mind. Họ nói là thân tâm và thoát lạc. Có nghĩa là quý vị xả bỏ cái thân và bỏ cái tâm luôn. That's how they practice chant. Họ tu thiền như vậy, họ chỉ xả cái thân và cái tâm thôi. And when Master Dogen encountered his teaching, he got an enlightenment.
he reflected and said, he opened his wisdom. Thì Ngài Đào Nguyên á, quán cái lời dạy này, thân tâm thoát lạc, thì Ngài có được cái sự hiểu biết và Ngài đắc đạo. Okay. So he later went back to Japan and started brought Chan back to Japan and founded the Soto sect. Ngài mới trở về Nhật Bản và thiết lập ra cái dòng Soto và bắt đầu dạy thiền. Okay. The primary practice of Dogen Zen practice is, according to this write-up in Wikipedia, is a practicing and certifying to one suchness. Thành cái chủ lập trường của cái Ngài Đạo Nguyên đó là dạy là tu chứng nhất như. So far so good. I think I'm losing a lot of people. People are falling asleep left and right, except for one or two who are trying to prop their eyes open. Okay. So his practice is practicing and certifying to one suchness. The English translation, let me show you why the English translation would cause problems for most of you who practice meditation and read translated works. The actual translation on the internet is oneness of practice, enlightenment. It's meaningless. There's no such thing. Oneness of practice, enlightenment. They don't know. Yeah, they don't know what they don't know what their confusion is one suchness. Okay, and then that, because that confusion, they put these words together and try to to group them together in a way so that they translate the words. They don't translate the meaning of this practice. Giảng cái gì nghe? That phrase can't be a translation of anything because it has no meaning whatsoever. Giảng cái gì nghe là khi mà họ dịch ra tiếng Anh, họ dịch tầm bậy tầm bạ. This is a problem. See it. You read these translated works, they're very inaccurate. They don't know what they're translating. And you read this, and I assure you, a lot of people would investigate the concept called oneness of practice enlightenment. They can investigate it for the next 30 million lifetimes. They'll never be able to understand because it's no such thing. Cái khổ của cái dịch như vậy, quý vị biết không? Quý vị may mắn, chúng ta may mắn lắm là cái dịch, họ dịch tiếng Anh là dịch loạn xà ngầu hết đó. Họ chỉ dịch chữ chứ mà họ dịch cái lời dạy, cái pháp của Như Lai. You see, they're only translating the words. They're not translating the Dharma that the Buddha is teaching, or the Dharma this Zen monk is teaching. That's the problem with translation work. You see, everyone's sleeping. Okay, that's okay. I'm going to fall asleep pretty soon myself. And so Dogen's contribution is two things. He advocated practicing sitting meditation, okay, and then he taught there's something called practicing and certifying to one suchness. Đây là cái sự cống hiến của Ngài Đạo Nguyên là dạy hai cái pháp là tu chứng nhất như. Okay? So far so good? Here we go. Now, you notice on this slide 365, there's a whole lot more information that I'm sparing you from. I could spend the next hour, half hour explaining to you this. Okay, try to explain you this. Còn cái tấm 365 đó, có nhiều cái chi tiết khác mà thầy làm lơ, thầy không giảng cho quý vị nghe. Tại vì bỏ nửa tiếng đồng hồ nói với cái này thì cũng như vậy thôi. Okay, so far so good? Okay. Going back to slide 364 to complete the story. Trở lại cái tấm 364. Giờ mình biết một tí về cái nguồn gốc của Ngài Đạo Nguyên rồi. Cái pháp Ngài Đạo Nguyên tu là cái gì? Cái sự công phu Ngài Đạo Nguyên là sao? We just know, I just introduced to you Dogen and what he practiced, what he went through.
in his path of cultivation. That's why he came back and founded Soto, the Zen sect. And now he says this is his explanation of the real mark prajna. This is an example he cited, okay, to explain his dharma. Đây là một cái ví dụ ngài Dogen, ngài Đạo Nguyên đã dùng để mà giảng về cái thực tướng bát nhã. Okay, so far so good. That's the background information. All right, it's nonsense. Okay. To me, the essence of Chan is directness. Đối với thầy đó, cái thiền tông đó là trực chỉ, trừ, directly pointing, chân xin, chiên sinh trấn phổ. Okay? So the Chan dictum is that directly point to the mind. Okay? And so that you can see the nature and certify to Buddhahood. Is it clear? So that's the Chan doctrine. Cái bên thiền tông á, cái dòng cái nguồn gốc thiền tông, cái chủ trương thiền tông á là trực chỉ nhân tâm kiến tánh thành Phật. Okay? Why do you beat around the bush for? Why do you have all these imagery for? Because the imagery is for you to teach high level people. Okay? But in order for you to communicate the Chan doctrine, okay, to your pupil, especially a student who comes to you with the smart aleck student coming to you and asking you, why are you finding this out? You think using imagery will help him understand breakthrough? Attain breakthrough? I don't think so. Cái chỉ trích của thầy như vậy nè. Có người học trò đó, người thiền sinh nó tới, nó có cái sự thắc mắc. Nó hỏi, thầy tại sao con hiểu như vậy? Tại sao thầy làm như thế? Nếu mình nói mà cái lời mà nó trừu tượng quá, nó rồng rắn quá đó, thì học trò sao nó hiểu được? Làm sao nó thoát được cái kẹp của nó? You agree with me? Why do you use such imagery? Okay. And so I disagree with Baoche. I also disagree with Dogen. Their explanation of real mark prajna. Cái này là thầy cũng đồng ý cái cách giảng của ngài thiền sư Baoche cũng như ngài thiền sư Dogen ở trên tấm 364. How will you explain it? How come the wind element is permanent? Why do you still have to fan? Because it's there already. Why do you have to fan? This is the same principle as Dogen used to contemplate. He says, you have the inherent enlightened nature already. Why do you have to cultivate anymore? Remember that? Same parallel. Thì thấy cái sự song song không? Ngài Đạo Nguyên bắt đầu tu thì thắc mắc tại sao mình có bổn giác rồi, tại sao phải tu hành làm cái gì nữa? Okay? Thì cái câu chuyện này cũng giống như mình có cái gọi là có cái phong đài rồi, tại sao mình phải còn quạt làm gì nữa? Thì nó song song với nhau. And to me, I use this example to show you that Dogen, after he cultivated in China, I don't think he understands Chan that deeply yet. That's why his explanation of the fanning here shows that his level of understanding of the original question, inherent enlightenment, and why you need to cultivate, to certify to Buddhahood. Okay? He doesn't quite understand that yet. In my estimation. Okay? Thì cho quý vị thấy nó song song như vậy, thầy nghĩ rằng cái ngài Đạo Nguyên này chưa hiểu được, chưa thâm nhập được cái ý nghĩa của cái vấn đề mà ngài thắc mắc từ lâu.
Any questions about this? Am I offending anyone? Just one small time monk opinion. Okay? It doesn't quite classify as a Hollywood story, but what do you think? Quý vị nghĩ sao? Yes. Well, there's a correlation to his original question that why do you have to cultivate if you already have the inherent nature? Yeah, it's just exact parallel. Okay, yeah, and then so he's. How does explaining this help clarify that? To me, this doesn't explain anything. Yeah, so it's an exact correlation. If the wind is everywhere, why do you expand yourself? Yeah. Yeah, same exact thing. The student's asking him the same question. Yes. He was asking, he's just. And his answer to this fanning question shows that he would answer similarly to the original question that bothered him his entire career. Which means that he didn't really know the answer. He didn't quite penetrate the meaning of Chan yet. You think you can go to China for a few years and learn Chan and that's it? You can understand Chan? It takes much longer than that. You agree? Or no? Yeah. It's not a matter of a few years. It's a matter of dedication. Are you prepared to dedicate your life and become Chinese? No. Thầy nói là một cái vị người Nhật Bản mà dám đi qua người Trung Hoa để học cái thiền tông, học được vài năm xong rồi tôi hiểu rồi, tôi thấy rồi, thì cho quý vị thấy là cái sự song song giữa cái bổn giác với là cái phong đài này, là cách trả lời của phong đài này cho tôi thấy rằng ngài vẫn chưa thâm nhập được cái ý nghĩa của cái bổn giác là cái gì nữa. Hai cái nó song song với nhau. Thành ra thầy nói chứ học trò người nghĩ nói cái vị nghĩ chứ coi, mình đi học một cái pháp gọi là pháp thiền tông 3 năm rồi, cái gì học được xong rồi, vừa phải thôi, đúng không? Tôi nói cho quý vị nghe này, quý vị muốn học cái thiền tông đó, quý vị trở thành người Tàu mới học được thiền tông. Quý vị còn người Việt Nam, còn người Nhật, còn người Đại Hàn, còn quý vị học không ra đâu. Hiểu không? Đồng ý không? Mình phải học tới nơi tới chốn chứ. Tôi với thầy. Thế à? This is my proof. Cái này cái chứng minh cho thầy thấy là ông này vẫn chưa hiểu như thường. Chưa hiểu được cái thiền tông. Học có vài năm là được chạy về. Đồng ý Kim Điệp? Con nghĩ chứ coi, mình tới mình học cái chỗ 3 năm trời, con về con dám dạy một cái thiền khác, nó là cái dòng khác. Thầy nói con nghe này, thầy về thầy dạy đó, thầy của thầy á là tạo động, không có sô tô gì hết, dòng của thầy dòng tạo động, con hiểu không? Kim Điệp đồng ý không? Mình chưa hoàn toàn thâm nhập cái tạo động, pháp tạo động, nó dám về tạo một cái trường khác vừa phải thôi. Mình nói xấu người ta thôi, đừng dịch ra tiếng, đừng có biên sách bữa nào mấy người Nhật tới nó cắt cổ thầy nữa. Đồng ý không? Mình chưa hiểu mà đòi làm tổ làm cái gì thằng bậy. Okay, this is off the record, and this is not will show up in my transcription. Here's my problem. You go to China, you investigate Chan for 3 years. Are you still with me? You investigate Chan for 3 years, okay? And then you think you understand. You go back to your country and you say, okay, I'm going to found my own school now. I wouldn't do that. I have a problem with that. If I were in that monk's position shoes, I go back to my country and I say, I'm going to have at best a sub-branch of my original Chan lineage in China. Because I'm not sure I understand the whole thing yet. I only have 3 years of practice. 3 years is nothing. Trust me, nothing. You don't learn anything in 3 years' time. Nothing. Does it make sense to you? I would rather go back and say, I
am a Cao Dong. I learned from this Cao Dong lineage, my teacher. And what I said in Vietnamese, I didn't say in English for you. Okay? I'm telling you, if you want to learn the Chinese Chan technology, you have to become Chinese first before you understand. You want to learn the Korean technology, go become Korean. Okay? Once you understand, once you penetrate it, you can call it anything you want. Okay? Don't believe it. I don't believe it. Do what? That's become Chinese. Don't believe that. It's imagery. Come on, don't take it literally. Your minds have to let go of everything and immerse yourself into the culture. You become Chinese, that's what I mean. You become Japanese, you become Korean, you become American. It's their interpretation. Each one. Okay? You have to let go. Agree, disagree? Oh, what a boring audience today. Everyone is not touching this. Stay away from this. Yeah. This part, Yes. I guess though, I would find it interesting to look at some of his more central passages or chapters. Like This is real Mark Prashant. This is the highest can ever explain. I'm not sure where this. I mean, this is a story he's quoting of someone else. Like, 'cause he's just the stuff of his is very interesting. There's a few chapters where some of the images are quite nice or very sort of suggestive. The moon and the mountains. But see, there's a parallel between his fundamental aspiration to understand about Buddhism and this fanning thing, this wind element thing. It's an exact parallel. And that's why it increased me in seeing how he explains it. The explanation here is not very Chan. Cái cách giảng của ông này nữa chưa phải là cái tinh hoa của cái đầu óc của cái người thiền sư. This is not the essential thinking process of the Chan master. Con thiền sư nói này, con trật chỗ này này, con nhìn chỗ này con mới thấy này. The Chan master says, here, look here. The solution, this is what you look at, you see it. Just like Master Shen Hua says, cross your legs, bear the pain. Then you understand what I'm talking about. Okay? It's translated into actions. Đây là cái lời dạy mà thầy thán phục Ngài Tiên Hóa cho thầy nói. Ngài nói là con xếp bằng đi, con ngồi thiền đi. Ok? Con chịu đau đi, chịu khổ đi, thì con sẽ hiểu được cái lời thầy dạy. Cái phần sau đó con sẽ hiểu được lời thầy dạy. Ông thèm nói nữa. Nói là con như ngồi đi, con xếp bằng đi, ngồi kiết già đi, ngồi xếp bằng đi. Ok? Ngồi thiền đi, ngồi càng lâu càng tốt đi. Thì cuối cùng con sẽ thấy được cái lời thầy dạy là đúng. Cái lời dạy á, nó khuyến khích quý vị làm để hiểu được, chứ không phải lời dạy để quý vị biết cái chữ. The difference between the teaching of true Chan master is this, okay? Is that it's not about giving you words to impress you about the teacher's knowledge. It's about giving you exact directions. What you should be doing to understand what I'm trying to tell you. If you don't do it, it's not my fault that you don't understand. Thành quý vị thấy không? Cái người thiền sư mà dạy, người thầy dạy nói, con phải làm như vậy thì con sẽ hiểu. Nếu như mà mình không chịu làm, mình không hiểu, không phải là lỗi của ông thầy.
Đều thuộc trò đâu nghĩ như vậy, nó cứ chửi nó, thầy này dốt dạy tôi theo học với ông 7-8 năm trời mà tôi không đi tới đâu hết. Tôi không hiểu được gì hết. Mà thầy nói là con ngồi xếp bằng đi, không xếp bằng. Con ngồi thiền 2 tiếng đồng hồ được không? Con ngồi thiền 2 tiếng đồng hồ. Thầy nói gì nói, con làm là chuyện con làm. Xong nó thầy này dở vậy sợ, tôi học 8 năm trời tôi không hiểu được gì hết. Không có chiều sâu, thầy này không có dạy, không có gì chiều sâu hết. Nó đặc biệt vậy đó. Người thầy giỏi như vậy, bởi vì ngài Thiên Hóa tuyệt vời. Cái pháp này Thiên Hóa tuyệt vời. Okay? Questions? Yes. Yes, we have a Zen adherent. Một cái người chuyên môn tu thiền theo Nhật Bản, thành ra. Yes, go ahead. Yeah, I mean that makes a lot of sense. A lot of what he says is he's got this imagery, but it's very. I mean, it's like he's trying to express something that is, beyond words in a sense. He's trying to use his imagery to do that, but it's very sort of conceptual. It doesn't give you these clear sense of what to do. You shouldn't have opened this new can of worms. When you compare the poem written by an enlightened master versus the poem written by someone who's not enlightened, there's a world of difference. I don't know about you, I can tell right away. Master Xu Yu, when he became enlightened, according to Master Shen Hua, ông này ông kiếm chuyện với thầy, ông nói bây giờ ông đồng ý, ông nói là tại vì cái lời thơ của ông này, lời thơ nhiều khi nó trừu tượng, nó mập mờ quá. Thầy nói đừng có xúi thầy nữa, thầy càng ngày thầy càng mở miệng ra càng nói tầm bậy nữa, để nói tầm lợi nói tiếp. Cái bài thơ của cái người mà giác ngộ rồi với bài thơ mà người chưa giác ngộ đó, nó một trời một vực. Bài thơ người giác ngộ nó rõ ràng, nó chính xác, dễ sợ, đang diễn tả một cái trạng thái của người giác ngộ. The difference is the poem written. This is by the Chinese tradition, by the way. That's why you have to become Chinese text. You don't ever understand this. You Americans never understand this. You know very well I don't have to become Chinese. You do not have to become Chinese to understand Chinese. No way. You're just pushing that thing. It's not true. It's not true. It's not true, and I know it's not. Yeah. Yeah, I'm kissing up the Chinese. How about Vietnamese? That's even silly. That's even silly. Oh, that's a low blow. That's a low blow. I will never forgive you for this. The poem from an enlightened master, like the Chinese tradition, the Chinese Chan master tradition, is that once they become enlightened, they immediately write a poem to express, to say something. Theo cái truyền thống người Trung Hoa đó, các vị thiền sư mà khi người ta giác ngộ, ta thiền, ta đắc đạo một cái, ta biên với bài thơ, ta sáng tác một cái bài thơ này. Rồi sau này những cái người thiền sư, những cái người thầy dạy thiền sư đó, ai cũng bắt đầu biên thơ hết đó. Con biết không? Con Ngân biết không? Thầy đọc biết bao nhiêu người thơ, mấy người nói thầy nghĩ sao về cái bài thơ của con? Thầy nói hay lắm con ơi, cố gắng biên tiếp đi. Mấy cái người mà không giác ngộ mà tu thiền đó, chuyên môn ngồi để biên thơ suốt ngày. Thầy có cái người sư đệ đó, gặp thầy một cái, thầy biết không? Tôi là biên năm rồi tôi biên 10 cái bài thơ. Thầy muốn coi không? Dạ, cho tôi coi một tí để tôi học hỏi với thầy. Mình cả đời mình thầy chưa dám biên một bài thơ nào hết á. Mình thấy mình đã dốt nát, mình dám biên gì hết á. Còn nó không có luyện như mình, chưa bao giờ vô thất hết á, mà nó ngồi nó biên 10 bài thơ rồi. Nó giỏi đồ như vậy đó. Tại sao? Sư phụ nó cũng chuyên môn biên thơ, làm thơ không à. Mà chưa quá được cái sắc giới định nữa. Ngồi tầm thơ không à. Khổ dễ sợ. Làm thơ không, chưa muốn đi làm thơ.
Tại vì truyền thống người mà đắc đạo là phải lập thơ. So explain in Vietnamese. Yeah, and you have to be Vietnamese to understand this. I explained to them that in that tradition, when you become enlightened, you have a certain understanding and you want to express understanding in a way, document, express in a way that reflect your understanding. Is it clear? Whereas I know a lot of my colleagues who are nowhere near enlightenment, they're very, very low level, and they would see me and they said, Master, hey, by the way, last year I composed 10 poems. Would you like to see them? I say, yes, I love very much to see your poems. And so they follow the tradition of Chan practitioners who compose poems instead of meditating. Because I myself never composed a single poem my entire life. My last 20 years of Chan practice, I never dare compose a poem because I realized I am nowhere near any kind of understanding. So why do I compose poem? Okay? I can't. Thầy tu hơn 20 năm rồi, không có dám làm một bài thơ nào hết. Thầy thấy mình còn dốt quá đây. Không hiểu gì hết á. Làm thơ làm cái gì? Giảng không người ta còn cười nữa làm thơ. I figure that when I explain Dharma, only 6 or 7 people show up. Why do we try to write poems? Probably no one will read them. Giảng kinh là có 7 người tới nghe thôi, 10 người tới nghe thôi. Gần thơ chắc không ai thèm quà, không ai thèm đọc luôn. Okay. The difference between an enlightened person's poem and unenlightened person's poem is night and day. Let me assure you. Quý vị biết không? Cái sự khác biệt giữa một cái bài thơ, một cái người giác ngộ, một người chưa giác ngộ là trời với đêm vậy đó. Ban ngày với ban đêm vậy đó. Nó khác không thể tưởng được. Nó tầm bậy không? Bắt chước. Nó trừu tượng, nó quanh, nó co, nó dông, nó dài. Okay? So far so good? Yes, Su Yin, you have a problem here. No, you don't. Okay. This is the traditional Chan. You compose poem. So, if you become enlightened, you're supposed to compose a poem. Okay? Giác ngộ phải biên thơ nghe chưa? Is it clear? Alright. So going back to this, yes. Shifu, I was just wondering, when you say become enlightened, you generally mean just when you first break into at least the first ground level or higher? I mean, because even if somebody attains the first ground, then they still have a long way to go still. They have a long way. But when you just say generally like that, become enlightened, are you always referring to a specific benchmark or? No, it just depends on individuals. Like Master Xu Yun, 8th ground Bodhisattva, he is certified to that and said, oh, I understand emptiness now. Through the fact I drop a cup and the sound, exploding sound of the cup, that noise it made, helped me break through. He documented that. That is genuine. Whereas the other types of poems are like this. It doesn't say anything. It only use the words, use imagery. Whereas the enlightened poem said he described the state. This is what happened to me. This is what I saw when I opened my wisdom. It's very precise. He describes what he sees, what he understands, which is real. Whereas when you use this imagery here, it confuses. I read these poems and these things, I get confused. This is why very early on I had no affinities with this types of teaching. Very quickly. I said, no, this is not for me. Lúc đầu thầy bắt đầu tu đó, cái khám phá rất lẹ là những cái cách mà giảng pháp như vậy làm thầy khó chịu sợ. Thầy quen thói Ngài Tiến Hóa rồi, nói nó thẳng, ok, không có nó quanh nó co, nói trừu tượng quá, nó không có nói thiền phải ngồi đó mà cười, nghe mà bực mình,
Cười làm cái gì? Hả? Thiền mà cười làm cái gì? Không bậy. Thành mình nghe mình khó chịu dễ sợ. Hoặc nghe những cái lời giảng của những cái người thầy khác đó, người ta giảng toàn cái gì trừu tượng không à. Mình muốn hiện thiền, mình không muốn học thiền, người ta giảng toàn trên trời dưới đất không à. Dạy tôi cách thiền để tôi giác ngộ, nói trên trời dưới đất là ông giác ngộ của ông, đâu phải giác ngộ của tôi đâu. Hiểu không? Chỉ tôi cái đường tới ông đó. Bây giờ ngài đã trình độ cao, ngài phải chỉ con tới con đường làm gì con tới cái trình độ của ngài chứ, mới gọi là dạy tôi thôi. Nên ngài nói là tao giỏi như vậy thì thôi, thầy giỏi chứ đâu có lợi gì cho con đâu. Học theo học thầy làm cái gì? Cái thói Mỹ nó quen rồi, thầy thực tế dễ sợ lắm. Giỏi á thì phải dạy tôi làm sao mà thầy giỏi như thầy tôi mới học chứ. You see, when I'm used to being a very mercenary attitude, Suyin will appreciate this. I say, you may be enlightened. You can claim you're enlightened all you want. But when you teach me, I hear very carefully. I open the ears. I say, what are you telling me I need to do to get where you are? That's what I'm listening. What I'm looking for. Is it clear? Yes. Why do they teach in such a puzzled manner? Is that for a seasonal interpretation? Showing off. You ask me from American perspective, being American, it's showing off. That's what the Americans here in this country call it, show off, showing off. Rồi câu hỏi là tại sao mà người ta nói dạy một cách trừu tượng như vậy? Thầy nói, thầy xin lỗi, cái xứ Mỹ này gọi là làm lòe loẹt, khoe khoang. Nói mình thấy, ta hiểu gì mà tụi bay hiểu không được đâu. Yes. I do recall that I think Dogen wrote a lot of these passages to his rich donors. By the way, ông nào không nói chuyện phải khôi hài lắm. Ông nói là text, this is a child master, okay, please. Ông nào ông nói là cái ông thầy đạo nguyên này, người Nhật này là ông theo ông này, ông Thomas không biết là ông đã từng biên nhiều cái bài thơ mà nó trừu tượng, những cái bài thơ hoa hòe đẹp đẽ như cho những cái người mà hộ pháp mà rất giàu có. Với ông thầy nó cười ngất hết. This is what bothers me about him. I don't dare bring up. Okay, when I read his life story, khi mà thầy đọc về cái tiểu sử của ngài đạo nguyên này, a lot of things I disagree. See, I read biographies, I pay attention what they do. Thầy lúc mà thầy đọc mấy cái tiểu sử người ta, thầy để ý người ta làm cái gì để mà tu tới cái trình độ, cái sự lựa chọn ta ra sao. Thì biết sao? Sau khi mà cuối cùng tới cuộc đời của ngài đạo nguyên này á, this is what bothers me. Towards the end of his life, okay, it is said he went to the imperial capital to ordain the emperor as a lay person monk. Thì họ mới kể rằng á, khi tới gần lúc mà cái cuối cuộc đời của ngài rồi, lúc mà là nổi tiếng mà giàu có mà nhiều Phật tử như đệ tử mới là được mọi người tín trọng đó, thì ngài này mới đi về cái thủ đô của nước Nhật và để làm lễ đặc biệt cho hoàng đế thôi, làm người xuất gia tại gia, làm người thầy tu tại gia. I read there and said, that's not right. Cái này không phải tinh thần của thiền. Ngài Lục Tổ đó, hoàng đế mời ông tới. Biết bao nhiêu tổ bên thiền tông mình đó, người Tàu đó, người Hoa đó, hoàng đế mời ông tới, hoàng đế sai người tới, nhất định kêu tới, như từ tu ông tới. Ok, hoàng đế sai đao phù thù tới này, có đi không? Tôi chặt cổ. Nghe, chặt cổ đi. Yes. Only person walk, is that kind of like meat that's vegetarian? Yeah. Thank you.
the Chinese Chan tradition, Chan masters, Chan patriarchs, they have this tradition of not drawing near emperors and people of power and influence, of money. Why? For some reason they choose not to. It's, like sixth patriarch, one of the most famous Chan patriarch, the sixth patriarch, he refuses to go to the emperor's invitation. The emperor kept on inviting him. He says, "No, I'm sorry. I'm too old. No, I'm sorry. I'm so weak. Oh, I'm sorry. I'm too busy." And throughout the history of the Chan school, many emperors become aware of these famous Chan patriarchs and would invite them, and they would not come. They would not come near them, no matter what. Okay? And then once an emperor would send executioner and says, "If you don't come, I will kill you." He says, "The emperor allows me to kill you." The Chan master says, "Okay, here's my net." Okay? That's the spirit. This guy here travels specially to the imperial city to ordain only one person, the emperor. That's not very clean. Okay? Just again, I'm sorry, I'm talking from offering the viewpoint of a small-time monk. Okay? I'm only discussing it. You don't have to agree with me. Ngày hôm nay thầy nói chuyện này, nói về cái phương diện một người tiểu tăng thôi. Mình nói mình so sánh để mà học hành thôi. Không có nghĩa thầy biết hết tất cả. Please don't misunderstand me. I'm only discussing it as presenting one viewpoint. If I'm wrong, please correct me. That's all. Okay? I'm not saying I'm right. I'm just offering one person's opinion. Thầy xin đính chính cho rõ ràng, thầy chỉ xin trình bày cái tư tưởng một cái người tiểu tăng thôi. Thầy không dám nói thầy đúng. Thầy chỉ cách suy nghĩ thầy như vậy thôi. Okay? Mình so sánh. Thấy? Thành nó lủng củng. You see, that's my problem. I'm not impressed. Yes. Very difficult very not easy to impress me, trust me. Well, if you had 3 years studied, you're hardly qualified to be a national master in 3 years. And did somebody certify him to be a high-level practitioner? I doubt it. You certified him. I don't know. I'm not there, so I don't know. All I have is I haven't talked to him. I never met with him. I'm disappointed with the translated works of his teachings. I'm disappointed. All of them. I have yet to find anything that impresses me. Okay? And so I don't know whether he's certified or not, but the action of creating something, another sect, okay, I would never do that. I have a problem with that. Unless my teacher says, if I do that, it's because my teacher says, go and do this and do that, then I might do it. But no, I will not do it by myself. Does it make sense? Yeah. This is how the Chan master is always done. They go there because the teacher says, go and do it. It's very clear. Cái gì nghe không? Thầy chỉ nói trình bày một cái phương diện, cái cách tư tưởng, cách suy nghĩ của thầy học, cái hiểu biết mà rất là hạn chế của thầy thôi. Vậy thầy nói rằng làm không biết cái ông này là được chứng nhận là chứng đắc được cái pháp chưa, cái pháp thiền chưa, mình không biết được, mình không có mặt ở đó, mình không dám nói. Điều một cái người mà đắc đạo rồi không có cái hành động như vậy đâu, tôi khó chịu lắm, tại vì chàng như mình học với ông thầy, mình phải đổi ông thầy trên đầu mình. Ok? Nó là ngày hôm nay tôi có làm gì tôi nhờ ông thầy của tôi. Làm sao mình về nó tôi là nhiều tổ sư rồi. Tổ sư làm cái gì? Đúng không? Mình thấy tu thiền để làm tổ sư nữa, thì tu thiền làm cái gì? Rồi cái trường hợp là mình có thể làm một cái là đào tạo, thiết lập một cái phái khác, một cái phái thiền tông khác, mà tại vì thầy mình nói con nên thiết lập như vậy, thì đó tại vì thầy mình dạy nhưng mà mình phải làm là chuyện khác. Còn tôi đồng ý làm đào tạo một cái môn phái khác là thầy cũng đồng ý. Đào tạo làm gì? Mất công.
Cái công đức một người ngồi đó mà nói là tôi là một sơ tổ của cái dòng thiền mới. Cái công đức nói là tôi là chỉ một học trò nhỏ của một cái ông thiền sư tên là sư phụ tôi là như vậy. Cái nghĩ cái người nào công đức nhiều hơn? Thì nhìn lại cho coi, chưa có trí huệ. I present to you this point for your consideration. Please tell me, compare these two alternatives. One side says, I am the founder of a Zen sect called so and so and so. I am the founder. Okay? Versus says, I am a mere Chan student and my teacher is so and so, that sect from China. Which one is more virtuous? You tell me. Explain this to the Chinese so that the Chinese understand. What are you doing sitting? Tiếng nói tụng mà. Explain that to her. It's very important. Compare the two. One side says, I am 我是住主，这个是 New Chan School. Okay? I am the first patriarch. Verse says, I am a mere student of Chan and my teacher is this from this lineage. Which one is more virtuous to you? Người nào có trí huệ hơn? Which one has more wisdom? Let's take a vote. 1, I'm patriarch. Number 2, I'm a mere student. Which one? Patriarch? You, okay, have one Caucasian and one disagrees. Patriarch, raise your hands. Number 1, patriarch. That's 1. Student, raise your hand. Make up your mind. Cái người mà hiểu đạo nó phải kiêm tốn, sao mình tự tôn làm sơ tổ làm cái gì? Đúng không? Thầy không đồng ý những cái hành động như vậy. Vậy thầy coi tiểu sử quan trọng đối với thầy lắm. Thầy coi tiểu sử từng người. Chọn thầy chọn cái đa ngoan, chọn thằng bậy đi xe trật đường ráng mà chịu á. So I said that's why I look at biographies and I study them very carefully. Because if you choose the wrong teacher, you're going to walk down the wrong path. It's your problem. It's not, you choose wrong. Okay? Any questions about this? Yes. I just understand both the Chan teachings and the Japanese Zen codes, they seem to teach in this manner. I know you say it's showing off, but it seems to be a tradition. And I find it very puzzling. It's confusing. It bothered me the heck out of me when I first researched the Chan, the meditation literature. And I ran across so many of these, you don't realize how many of these books I read. And I get nothing out of it. After reading all these books, I say, this doesn't tell me how I need to meditate. How, I don't see anything here that I can learn from to enhance my meditation understanding or technique. I was that patient. I read and read and read and read. And I said, this is not helpful. I can't use any of it. What's the point of it? Let me put it this way, Suyan, you're not in a business. Let me propose this to you. Suppose, well, let me put it this way. When you have rich patrons, you need to learn to impress them. How is that? Okay? So this is a problem with in Buddhism. When you have big temples, you try to build big temples, you need a lot of money. And therefore you need patrons. And the patrons have their demands. If you have needs, you come to them, they say, okay, here you are.
There you are. What took you so long? I'm the one with the money. I've been sitting here waiting for you. I've been following your books. I've been following I've been reading up in your books. I'm interested in Buddhism. I like to help Buddhism. I look at all of you guys. Okay? I think you're one of them. I like your books. I like your teaching. I like your work. But I've been waiting, wondering how long it would be before you come and see me to build your big temple. So what do? Stick your neck out and take shop. John, you don't know what you're talking about. You're small time. I'm smaller than you are. No, I'm talking a big donor. He says, I can give you 100 million. My friend can give you another 50 million. Okay? What do you do now? Remember, he just said, he read all your books. You have to read something new that he doesn't understand. That's what I would do. Right? They're not going to give you a lot of money just for the heck of it. They read up on you already. So I have to compose a new poem that you don't understand. And I said, this poem is composed on the occasion of my visiting this beautiful Dharma protector. This wonderful, important Dharma protector. You have to speak the language. You have to impress. You put yourself in the position, Suyin, where you need the money, therefore you need to impress him. You need to use their language to impress them. Well, that's not very virtuous. It's not very good. It's not very good. You compromise yourself. You compromise yourself. You compromise your value system. Now you are a slave to the needs of to monetary needs. You lose your integrity. Another question. When you said about having to be Chinese, are you talking about really immersing yourself in the Chinese culture or understanding the essence of the culture to really understand the teachings? No, this is only to make fun of some Caucasian people. And they get offended by that. They say, you Qing people, I'm white. I don't look very highly of you Qing people, okay? But some people are like that. He's laughing now. I mean, 3 years ago, I wouldn't dare talk to him like this. He says, you fool, I'm not coming back here again. What I meant by that is offensive. It sounds offensive first for some Caucasian people. But, especially Vietnamese people, coming from a Vietnamese guy, okay? Yes? Master, that goes for all cultures, not just Caucasian. Well, you don't have the background, because at lunch I was making fun of the Chinese. Now I'm making it up. I'm kissing up to him again. You miss all the context. Yeah. Thomas was there. He was seeing me kissing up to the Chinese right away. He said, "Oh, Chinese beauty." And I was making fun of the Chinese. Said Chinese is so silly. So now in the lecture, I'm praising Chinese. What I meant by that statement is, number one, is to shock you. Why do I shock you? I shock you in order to make a point. The point here is that you have to let go. You cannot say, I am Caucasian, and you people, you people, I'm here to learn from you people, for 3 years, but I'm coming back and have my, You cannot think like that. You have to let go.
You cannot differentiate Chinese or American or Caucasian or Vietnamese. It's nonsense. Buddhism has no boundaries. It's you who have boundaries. That's why you get offended. I don't have a problem. I praise you one moment and I scold you the next moment. As I feel like it. It's called Hollywood stories. Whatever pays, whatever sells. That's very Hollywood. Right? It's money. Dạ, như quý vị nghe. Let me translate in Vietnamese. This is important for the Vietnamese. You're putting more than one mouth today, yes. Thế người ta hỏi tại sao, có người hỏi tại sao mà con hiểu tại sao mà mấy cái người thầy giảng pháp mà giảng ho hề nói quanh nó co như vậy. Thầy giảng gì cho nghe, con có biết không? Cái sự thật là như vậy nè. Có những cái người giàu có dễ sợ lắm, ta có tiền dễ sợ lắm, mà người ta có học thức nữa, mà ta có thành tâm đó nghe. Ta nói là tôi muốn ủng hộ Phật giáo, tại tôi nghĩ Phật giáo là một cái triết lý rất là hay. Có nhiều người như vậy lắm, họ rất thích, họ nói tôi muốn nghiên cứu Phật giáo. Thành ra họ nói là họ nhìn, họ đọc sách hết tất cả những thầy biên sách đó, đọc hết, giảng đọc, thỉnh thoảng ngồi đọc chơi, qua nghiên cứu chơi, ok. Xong rồi một ngày nào đó ông thầy đó cần xây cái chùa thiệt lớn. Tại sao? Đệ tử nhiều quá rồi, nhiều nổi tiếng quá rồi, mình phải cần nào xây cái chùa cho xôn để cho người ta nể cái Phật giáo mình hơn, đúng không? Nhưng mình nổi tiếng, ông thầy nổi tiếng nữa, cái chùa stop xẹp, người ta cười chứ. Thành cần xây cái chùa, ok. Thành nghe nói cái ông này là ông trong hàng Phật tử nói là cái ông này là ông thích Phật giáo lắm. Bố xa có cái bà đó mà cả 100 triệu đó. Có người hỏi thầy đó, có muốn tới, còn giới thiệu cho thầy tới gặp bà. Thế thôi cảm ơn. Thầy nghèo quen. Thiền sư đi tới cầu cạnh tới xin viếng một cái người thí chủ hả? Vừa phải thôi chứ. Họ tới đây thì hy vọng đàng hoàng ta cho gặp, không đàng hoàng không cho gặp, đừng có hỗn. Hiểu chưa? Cái người mà hỏi thầy câu thầy thùng nói thầy biết không, con cái bà này cặp như vậy, thầy muốn con dẫn thầy tới nhà bà ngay lập tức này. Thầy nói thôi con ơi, thầy muốn tới. Tội nghiệp thầy. Thế nào tưởng tượng như coi, mình cần xây cái chùa, ok, xây cái chùa. Cái chùa tốn 100 triệu 200 triệu cho nó xứng đáng với cái cuộc đời tu hành của mình, đúng không? Với Phật giáo của mình đang dạy, cần 100 triệu 200 triệu. Cái ông này cũng có tiền, rồi tới nó đi, ông này cũng gặp ông này, con đã nghiên cứu sách thầy hết, đọc tất cả những sách của thầy rồi, thầy biên 6 cuốn sách nữa, đọc hết rồi, ok. Còn thích sách của thầy dễ sợ, mình cứng họng. Mình nói gì bây giờ? Mình nói gì ông đọc hết rồi thì ông nói thầy, nó đã đọc hết sách của mình rồi, ông đã đọc hết sách của mình rồi, còn chưa cho mình một xu nữa. Ngày nay mình tới mình muốn xin tiền ông á, mà mình có gì mới ông mới cho tiền mình chứ, đúng không? Suy nghĩ lại chứ kỹ. Tôi vì không ở trong cái trường hợp đó, tôi suy nghĩ chuyện là lâu dễ sợ, tôi bứt tai bứt tóc là làm sao tôi xây cái chùa cho nó lớn chứ, còn người ta cười mình chết. Chứ thoại chí bình sanh. Thì cứ nghĩ coi, tới xin tiền người ta đọc hết sách mình rồi, mình cứng họng. Thành phải ngồi biên cái bài thơ nữa. Ngày hôm nay thầy nổi hứng quá, thầy tới gặp cái vị thí chủ này người rất là tốt, thầy nổi hứng quá, cho ăn ngon quá, thành thầy nổi hứng, thầy biên cái bài thơ để tặng thí chủ. Giảng tầm bậy tầm bạ như vậy, biên cái bài thơ nói trên trời dưới đất, ông đâu hiểu không được. Nói thầy giỏi quá, thôi con cúng thầy 2 triệu trước cái đó. Thầy cảm ơn, để 2 triệu xong thầy về, thầy để vào trong nhà băng, xong thầy tuần sau thầy kê điện thoại này bác có biết không, tôi mới biên bài thơ thứ nhì nữa. Đó, tôi trả lời cho người ta trong câu hỏi như vậy. Tại sao bậc mồ ta biết phải có gì mình tới cầu cạnh một cái người khác đó, mình thành cái nô lệ của cái tiền bạc rồi, ta trở thành một cái lệ thuộc vào cái người thí chủ rồi, ok. Thì mình phải tìm cách mà thỏa mãn cái ham muốn của thí chủ, mình mới lấy tiền được chứ, đâu có dễ mày. Tại mình là người có nhu cầu, người ta đâu có nhu cầu đâu.
là mình thua rồi, mình đáp vế rồi, mình mất cái integrity tiếng Việt là gì hả Kim Điền? Mất cái trung lập của mình. Mình kẹt tiền nữa, đâu có được. Thì nói sơ cũng giống tương nói là dạng như là thầy muốn thầy không, con sẽ giúp thầy nổi tiếng, thành nổi tiếng, giúp thầy để mấy tội nghiệp cho tôi, giúp tôi gì tội nghiệp, giúp mấy người khác xứng đáng hơn, giúp tôi làm gì. Nó cũng song song như vậy thôi. Có lệ thuộc vào tham lam mà ráng mà chịu. Okay, yes, another question here. No question? Did you answer your question? Yes. That's why, because then they speak your language instead of the chant language. That's the bottom line. They speak your language so that you understand, that you are impressed, and then you are willing to part with your money. Okay? Whereas the chant language is not motivated by greed or the desire to impress. But you're not the only one that mentioned about this, the culture. It's like the Japanese have said, unless you're Japanese and you can really pronounce those characters to that effect, you will not get the same experience. I guess it's like Sanskrit, where they would chant, and if you're not able to pronounce it exactly, you wouldn't get the same effect. I don't know. Thế này thì nói là muốn học cái thiền tông phải trở thành người Tàu là có hai cái dụng ý thứ nhất á, để nó sốc cho người ta khó chịu. Okay. Nó sốc khó chịu gì để cho cái vị thấy cái vị còn chấp trước quá này, còn cái tâm còn phân biệt quá này, còn nghĩ Tàu ở Việt Nam, Đại Hàn, Nhật Bản, rồi da trắng, da vàng, da đen, da đỏ, tóc không phân biệt, sao học Tàu nổi, học cái thiền nổi. Phải xả chứ. Phải xả hết thì mới học được cái tinh túy người ta chứ. Chứ nghĩ mình người da trắng, người Việt Nam, tôi học thiền là tại vì tôi nghĩ là tôi sẽ hơn người Tàu, hơn người Đại Hàn, hơn người Nhật. Cái tâm nó như vậy sao mà học ra mà thành cái pháp được. Tôi sẽ học này để tôi về tôi thành người Nhật giỏi nhất. Còn tôi học cái pháp ông này á, tôi Việt Nam tôi lặn lội qua đây tôi học cái pháp của ông á. Về tôi học cái nghề của ông để tôi về Việt Nam tôi làm vua. Mấy người học thì mình nghĩ học được cái gì? Cái tâm nó còn nhỏ hẹp, nó còn như vậy sao nó học được cái pháp gì của mình được? Thấy không? Thành ra mấy cái thứ đó thầy cho phép nó vào, ông cấp pháp cho mình, muốn cấp gì cứ cấp đi. Ông cấp kinh, ông cấp mấy cái đồ lặt vặt của mình thôi, sao ông cấp được cái pháp của mình? Sao hiểu được mà ông cấp? Pháp ta cho, nó cần phải cấp mà giỏi ta cho, nó cần phải khẩn cấp. Cái tâm như vậy sao học nổi, sao mà tu nổi? All right, any questions? All right. So, yes. Is there a question? I was just reading a little bit about Dogen online. Yes. Too. I mean, but it's well, it seems like there's a lot of facets to him. Like it says that he did really, especially in his early career, try to bring like the Chinese monastic codes back and a lot of specific rituals that he learned in China. Yes. So he did very good. He did a lot of good things. He brought a lot of things that weren't being practiced at the time. Yes. Just like you can build a lot of temples. But I'm not in business of building temples for the sake of building temples. I'm building temples in you, not outside. That to me is much better kinds of temples. Nói là ông này, ông Đạo Nguyên này, ông có công lao rất là lớn. Ông đem những cái lễ thức, nghi thức của Pháp người Trung Hoa về, rồi ông đem những cái tinh túy của Pháp người Trung Hoa đem về Nhật Bản. Thì nó đúng, nó đúng. Nhưng đều cũng giống như tôi nói như vậy, cái công lao đó không phải là chuyện chơi. Nhưng đều tôi nói tương tự như vậy nè. Cái công đức mà xây chùa nó rất là lớn. Okay. Nhưng đều đối với thầy, công đức mà xây chùa trong mỗi người quý vị nó còn lớn hơn nữa. Cái chùa trong quý vị chứ đâu phải chùa ngoài làm cái gì.
Cái vị tu ở nhà mới là cái chùa, chứ còn mà tới cái chùa mà không tu thì là cái chùa làm cái gì? Yes? Yes. Mm-hmm. Any other questions? Okay, so going back to this slide, this Hollywood story here. Trở về cái tấm 364. How would you explain this? Real Mark Prajna. And cuối cùng, trở về cái tấm này 364 này làm sao dạng nghĩa? Cái phong đài với cái quạt. Okay? How do you explain the wind element and the fanning? Here's how we explain it. Thầy sẽ giảng như vậy nè. Okay, so it's one approach among many. It is true that in principle the wind element is permanent, is everywhere pervasive. That's true. Thầy trả lời như vậy nè. Đúng, cái phong đài đó, theo trên cái lý đó, thì cái phong đài là nó thường trực và nó có mặt tất cả mọi nơi. Cái đó đúng. Okay? However, it is present in different forms. Okay? And if you want to get cool, you need to fan yourself. You need that form of manifestation in order for you to feel cool. What's so difficult about it? You don't need any chant principles to explain it to you, but that's the chant principles. Explaining in form of noumenon and phenomenon, without using those big words. Still there is to it. Thầy giảng nghĩa như vậy này. Phong đài nó thường trực và nó có mặt khắp tất cả. Đó là cái lý. Nhưng nếu như mà con muốn mát á, thì con phải quạt, thì con mới thấy được cái mát của nó. Con không quạt con không thấy được. Cái đó thầy dùng cái lý và cái sự. Cái quạt là cái sự, cái lý là chỉ là cái nó thường trực, nó có mặt thôi. Để cái sự đó là mình phải làm như vậy mình mới biết nó có mặt. Nó có mặt đâu có nghĩa mình thấy nó được đâu, đúng không? Đó là lý đó. Cái sự mình muốn thấy nó, muốn cảm giác nó là phải quạt nhưng mà mới thấy được con ơi. Con không quạt không bao giờ con thấy được đâu. Lý và sự. Mình dùng chữ lý và sự á, mình thay chữ lớn về Phật giáo, mình không cần dùng cái chữ lớn để nói người ta hiểu ngay lập tức, đúng không? Đó là thiền, tinh thần thiền nó như vậy đó. See, this is why I said that chant spirit, very direct, very simple. It's designed to help you understand. It's not designed to confuse you. By the way, I didn't prepare it until the moment I just explained this. I didn't know what I'm going to explain it to you, by the way. Quý vị biết không? Thầy đọc câu chuyện này mấy tuần rồi á, mấy cả tháng rồi mà thầy không biết sao trả lời. Ngày hôm nay thì mới nói lần trả lời đầu tiên đó, chứ chưa trả lời đâu. Chưa sửa soạn trả lời cho quý vị nghe đâu. Nhìn mặt quý vị mới nói cho quý vị nghe tài. Why is that? Because I wait to see who's going to be today before I explain it to you. Because the explanation is designed to help you understand. Remember? What I understand is none of your business. When I'm up here, I explain sutras to you, I'm trying to help you understand the sutra. Not show you how much I understand. It's irrelevant. Does it make sense? It's how simple it is. It's based on big concepts. Noumenon, phenomenon. Is there any way here? Why do you have to go about gold, about river, fragrance, permanent, you know? Please. The boy here, the monk here, is stuck on words, on concepts. He doesn't understand the phenomenon yet. He only learned like a monkey about the concepts.
That's how you insult him. Yes? Could I say the difference between Master Shunhua and Zen Master approach is that a Master approach fans us up. Master Shunhua. It's hot, but he doesn't care. It's hot. It doesn't move Master Shunhua. I wish you hadn't made that comment, John, because now I'm going to be in a bigger trouble. You have a way of getting me in trouble. I'm going to ignore the comment. Which one? That's right. Ông này ông quỷ, ông phá thầy. Giảng xong hết là giảng, ta giảng bỏ 1 tiếng rưỡi đồng hồ, giảng như là ngon lành, thao bất tuyệt, xong chọt một câu. Ông nói, thầy biết không, đối với con á, cái ông thiền sư đây này, Bao trên này, với Ngài Tiến Hóa, có sự khác biệt lớn lắm. Cái ông này á, ông còn quạt, Ngài Tiến Hóa ngồi đó, thầy Ngài không quạt đâu. Thầy nói, ông cứ phá tôi hỏi. Tôi đã nói tầm bậy tầm bạ cả 1 tiếng rưỡi rồi, bây giờ con chọt tôi thêm nữa, để tôi nói nó tiếp, nó tầm bậy tiếp nữa. Vừa phải thôi. Precisely, that's very good. Master Shimon says, what heat? What heat? I don't need no fan. What are you talking about? Ngài Tiến Hóa đúng, ông này nói đúng, Ngài Tiến Hóa nóng là gì? Tôi không nóng đâu, tôi đâu thấy nóng đâu. Tại vì Ngài Tiến Hóa keo dễ sợ lắm, sợ như bật máy quạt lên nó tốn điện. I tell you what, Master Shiva, unlike me, he would never turn on a fan because he says it's a waste of electricity. You would never see Xu Yan, my teacher, he would never go like this. He says, because then I have to eat more. It's a waste of energy. He doesn't have a fan, by the way. Master Shiva, I went to his house, no fan. Ngài Tiến Hóa đó, cái nhà Ngài Tiến Hóa ở, không có cái chỗ nào mà có cái quạt hết đó. Very good job. Thầy, kỳ. Cái điện bây giờ. Không quạt có gì đó. Ngồi trì trận thôi. Ngồi trì trận thôi. He says, this is very Chinese. He says, the Chinese people, traditionally, they just have no electricity, they have no fan, they have nothing. So they use to nothing, so they learn to get by with nothing. Okay? Very Chinese, yes. Okay, any other questions? You agree or not? Why do you have to talk about gold and the fragrance? Please give me a break. What does the wind has anything to do with the gold? Vì nghĩ chứ coi, cái gió đại nó có liên quan gì tới cái vàng trong cái quả đất này? Nó trên trời dưới đất không? Khổ dễ sợ lắm. It's real mark prajna. This is the illustrate real mark prajna. When you understand real mark prajna, you're able to convey it in a way that people can understand, not to confuse people. I can just as easily confuse you. I tell you a funny story on Facebook. I wrote something about, someone asked me a question. Ayurveda doctor says, I heard that according to you Buddhist people, if we healers, because I'm a doctor, for a long time now, 30 years now, I'm 50 years old, and according to the Buddhist principles,
if we heal people, then we take on the karma. Is that right? I said, yes. And that's based on our law of cause and effect. So yes, definitely you take on the karma. And 5 people liked it. 5 people read it, 5 people liked it, or something like that. And I have a series of comments and questions from the same or a few people, a handful of people. Okay. And finally, last week there's a woman who was Vietnamese who studied in Europe, in Deutschland, Scandinavia actually. No, Deutschland, in Germany. And she said, I'm in my 50s. And I'm maybe new to Buddhism, but I've been reading up on Buddhism. And according to my teacher, who's has thousands of Dharma talks throughout the years, and he helps so many people. I feel that you monks are supposed to be healing people and not refrain from helping people, That's your job. Because you're Buddha, your biggest teacher. The Buddha is the great physician, is the best physician. So why do you advocate not to heal people? That's my answer to Ayurveda. I said, yes, it's true, because when you heal people, you take on the karma. That's why we don't think you should heal people unless you know how to do it right. And this woman says, he wrote this long paragraph. He says, according to the principles of these sutras from my teacher, the Dalai Lama, and she made a mistake. When she mentioned Dalai Lama, I said, oh boy, that caps the level of her understanding right away. Okay. When you cite people, I watch who do you refer to? Who do you look up to? Okay? So he said, she has a long paragraph, says, you guys are wrong. You monks are so pitiful because because my teacher says you have to be more compassionate, and Dalai Lama says you should help people and so on. And I said, my reply to her, I said, you are right. Okay? You are right, because your problem is that you may understand the words of the Buddha read, but you don't understand the meaning of what the Buddha meant. You may understand the words, but you don't understand what he meant by that. That's my answer. I said, you don't know what he's talking about. Why? Because you admitted to yourself. You admitted to yourself that I am well read, but I'm not sure I understand what contemplation wisdom is. We explained that the last 2 weeks in the Vajra Sutra. Contemplative wisdom, there's 3 kinds of wisdom: literary wisdom, contemplative wisdom, and cultivation wisdom. Okay? There are 3 levels. She says, I may have literary wisdom because I'm well read, but I'm very far away from contemplative wisdom. I said, you are right. After this long paragraph, he said, she covered her grounds. Okay? He said, I apologize for this long comment, but my contemplative wisdom is not adequate yet. So if I'm wrong, please correct me. See, when people say wrong things, I don't need to correct them at all. When she said that, I said, you are right. Your contemplative wisdom you don't have it yet. That's why you misunderstand what the Buddha meant. Trong Facebook á. You got a dislike for that one? Oh, she loved it. She said, like. I insulted her. She liked. My paragraph is much. I said, this is why you're wrong. I don't need to correct everything you're wrong. I said, let me explain the Vietnamese, and I explained to you why this was something else. Then I corrected the Dalai Lama. That would have been dislike. And she liked it.
cái Facebook có nói, thầy đi một cái bài nó là tôi là thầy chữa thuốc Ayurveda. Tôi nghe nói bên quý vị mà chữa bệnh như vậy là gánh bệnh người ta, gánh cái nghiệp người ta. Thì có đúng, nó nói đúng. Bởi vì bên Phật giáo chúng tôi á, chúng tôi chủ trương đừng có chữa bệnh. Cái bà kia, cái bà biên một cái bài dài như vậy nè, nói con học bên Âu Châu, ra bằng Âu Châu, con 50 tuổi rồi, con theo thầy con học lâu năm rồi, con học con thích thú. Con thấy ngài Đạt Lai Ma nói như vậy, những cái theo cái kinh điển nói như vậy, biên cái dài như vậy nói là thầy sai rồi. Đức Phật là lương y, thầy thuốc giỏi nhất. Tại sao quý vị mấy các thầy các cô đi chữa bệnh cho người ta? Thầy của thầy đó là thầy là người chữa bệnh, mà sao quý vị cũng chữa bệnh? Rất kỳ cục dữ, chủ trương như kỳ dữ. Rồi xong nó nói là con xin lỗi thầy, con dài dòng như vậy. Tại trích đủ thứ hết đó, trích đủ thứ kinh điển, trích sư phụ, trích Đại La Lạt Ma nó. Thì khi mà trích tới cái Đại La Lạt Ma là cái chiêu cuối cùng của cổ, cao nhất của cổ, thì mình cười. Đồ nói tới cái trình độ, biết cái trình độ mà hiểu được chừng nào. Cuối cùng xin lỗi nó, con xin lỗi thầy, con thì hơi dài dòng một tí. Tại con biết cái văn huệ của con á, có thể có, như cái tư huệ của con. Tuần vừa rồi mình giảng văn tư tu đó, 3 cái loại huệ, 3 trình độ huệ khác nhau đó. Ok. Thì con có văn huệ, con mới có thể có văn huệ, nhưng cái tư huệ con còn kém dễ sợ. Thầy trả lời là con nói đúng. Tư huệ con không có vậy, thành con hiểu cái chữ thôi chứ con chưa hiểu cái ý của Như Lai. Xong rồi thầy giảng tiếp. Cái lời trích dẫn của con lủng củng dễ sợ lắm. Nếu ngài Đạt Lai Lạt Ma mà nói như vậy thì cái đó sai, cái là chưa đúng. Nó đồng ý, tức cười, mình chửi nó trận, nó đồng ý. Nó nói thầy đúng, cảm ơn thầy. Mình nói thẳng như sao, mới nói quanh nó coi vậy đó. So I explained to him, this is where I disagree with your quote from Dalai Lama. I didn't say Dalai Lama is wrong. I said, I disagree with the way you quoted him. Okay? If he says so and so, then it's not correct. I give you a counterexample right away. This is why it's not correct. And if you say so and so, there's another counterexample. What I meant by that is that when she cited him, she cited a very low level. He's not quite wrong. His teaching is still not comprehensive yet. It doesn't have the depth, but it's correct. Okay? But it's very narrow. So all I have to do is change the domain. And he's in trouble immediately. So I said, this is correct, but it's not include this case, which is a much bigger case, much deeper, much more important level, much higher level. This is true, but this is a much higher level. Light. Đồng ý cái lập tức. Ta mình giảng pháp trong cái tinh thần xây dựng, chứ không phải tinh thần mà nói mình đúng hay người ta sai. You see, when I speak Dharma, I'm not trying to prove I'm right. It's not my interest to prove I'm right. It's an exchange of information. Okay? Exchange of viewpoint. You can disagree. You don't have to agree. You can remain Caucasian. But you don't have to be Vietnamese to agree with me. Okay? Or Chinese. Or Japanese. It's irrelevant. It's about exchanging information so that we can take into account all kinds of angles so that we can learn Mahayana. It makes it more interesting to me. Okay? So, don't get me wrong. I hope I'm not trying to prove anything. I'm only exchanging information. Presenting one viewpoint, I'm trying to accept your viewpoint so that we can learn from each other. Thành cách giảng pháp của thầy nó khác điều đó lắm. Thầy giảng pháp để mà học hỏi, chứ không phải thầy giảng pháp để mà thầy chứng minh cho quý vị là thầy đúng, mà quý vị không hiểu mà thầy hiểu. Nhưng mà thầy phí thì giờ của thầy. Thầy giảng pháp để mình trình bày một cái quan điểm, quý vị không đồng ý thì mình giảng, mình bàn lưu bàn tới để mình học hỏi với nhau. Học pháp của thầy thì là học pháp luôn, đâu phải thầy giảng pháp cái gì đâu. Đúng với sai nó đâu quan trọng đâu. Mình tìm cách mình hiểu. Nó rộng hơn, nó mở cái nhãn quan của mình, mở cái tầm, cái óc của mình. Học pháp là phải như vậy. Khai quan, mở não, chứ đâu có giam nó làm cái gì. Giam để mình giỏi trong phạm vi làm cái gì.
Okay? Any question about this? So prajna, real mark prajna, to summarize this Hollywood story here, real mark prajna is one of the highest concepts in Buddhism. Để nói tóm tắt lại, cái thật tướng bát nhã là một cái quan niệm rất là khó hiểu về cái Phật giáo, một quan niệm cao nhất về Phật giáo. This is very advanced concepts. Okay? It could be, usually the way it's explained is that I want you to memorize this. Okay? Real mark is no marks, and there's nothing that is without marks. That's all there is to it. That's real mark prajna. You memorize it. That's all you do. Yes? Well, I've thought about this a lot since last week. I believe that real mark prajna has to be a state, doesn't it? Are you done? Yeah. The state. That's all? Okay, I agree. Thành thầy giảng quý vị nghe, cái thật tướng bát nhã đó, nói lui nói tới chỉ chừng này thôi nè. Thật tướng là vô tướng, mà không có gì mà không có tướng hết. Đó là thật tướng bát nhã. Chỉ học thuộc lòng như vậy thôi. This is how I got started. I started by memorizing that. Okay? And over time you understand. Mình chỉ học thuộc lòng như vậy, cần thiền cần sẽ hiểu tại sao nó như vậy. Còn khi vị ngồi để mà rặn óc ra hiểu không nổi đâu. I'm telling you. I'm giving you a riddle. You sit there and try to think it through, you'll never be able to do it. You have to meditate to get to its meaning. You see it? The instruction is very clear. You don't get it now, but if you meditate, someday down the road you will. I will get what this is all about. Yes. If you meditate. If you sit there and say, but this sutra says so, that sutra says so, this master says so, this other famous patriarch says so, it doesn't mean anything. You yourself have to meditate to get what it really means. No one can explain it to you. Thành ra thầy giảng cái thật tướng bát nhã này á, là nó cố ý dùng ý là quý vị cần học thuộc lòng thôi, rồi quý vị ngồi thiền. Quý vị cũng thể nào đọc cái lời giảng bất cứ thầy nào, sách này, kinh điển nọ, thiền sư này, đại sư kia, pháp sư nọ, không thể nào giảng quý vị được. Mà quý vị phải ngồi thiền trong tương lai quý vị sẽ hiểu, tự động sẽ hiểu. Không thể nào giảng được. Phải thiền, phải làm mới hiểu được. Đó là thật tướng bát nhã. That is real mark prajna. You have to meditate to get there. Okay? It's not easy, but there's no other way. Không có cách nào khác hết. Thưa quý vị, không cách nào khác. Mà giảng cái gì thì thật tướng bát nhã. Mấy cái này là lời trên trời dưới đất thôi. Mấy cái này, những cái này là lời trên trời dưới đất thôi. Nó giúp quý vị hiểu được thật tướng bát nhã. This anecdote here is only for fun. A story to tell you, to illustrate how people explain real mark prajna. Nó nhắc lại quý vị, thầy kể câu chuyện này, cái tấm 361 này để dẫn chứng cho quý vị thấy là những người ta tìm cách giảng thật tướng bát nhã ra sao đó. Khi ta hiểu thật tướng bát nhã thì cách giảng họ nó khác. Okay. Cái này là những cái người mà thầy nghĩ là họ chưa hiểu được thật tướng bát nhã. Chưa hiểu. Hiểu còn nông cạn quá. Nhưng quá nông cạn này nói nó quanh nó co hơi nhiều. Okay, so I feel that the reason I bring this up is for your curiosity, is that to see how people who supposedly understand explain real mark prajna, and you see, I put my real mark prajna explanation very simple. One sentence and meditate. You understand it later. Whereas you try to explain it to you this way, you're in big trouble. I find holes in everything they explain here. All kinds of holes. Okay? Thành ra cái ví dụ cho cái vị hiểu là làm cái thực tướng bát nhã, người ta hiểu, ta giảng ra sao để dạy cái quan niệm. Okay? Sự相 般若是什么?
Thì người ta hiểu rồi, cái bổn phận người hiểu rồi, phải tìm cách giúp cái vị hiểu cái đó chứ. Cho người ta hiểu để mà là cho người ta thôi. Cái vị hiểu mới là quan trọng, đúng không? See, if these people understand prajna already, okay, that's good for them. But what's next for them is to make sure that you understand prajna too. That's what they're supposed to do. So these people may understand prajna. I'm not saying they don't understand prajna. I'm not saying that. Remember carefully. Okay? I'm only saying they don't know how to explain real prajna. Too complicated. It's nothing to it. There's no way to explain it to you. No other way to explain it to you as far as I can, all the things I can think of. There's no other way. Anh thầy đã nghiên cứu cái thật tướng bát nhã lâu rồi. Anh thầy cuối cùng thầy suy nghĩ không cách nào mà giảng cái gì, có một cách nữa thôi. Còn những cái cách này là nó quanh nó co. Họ có thể hiểu được cái thật tướng bát nhã. Nghe rõ ràng chưa? Thầy không nói là họ chưa hiểu nghe. Họ hiểu, có thể hiểu được thật tướng bát nhã, nhưng điều họ chưa hiểu được cách giảng của thật tướng bát nhã. Cái người mà hiểu rồi đó thì phải tu lâu lắm rồi mới có hiểu cái cách để mà giảng cái bát nhã, thật tướng bát nhã cho quý vị được. This goes back to the comment made earlier. So you reach enlightenment, meaning you reach first ground, bodhisattva. You still have to go quite a way before you learn how to explain it. Still a long way before you can explain it. Long, long way. Cái người mà giác ngộ rồi, như sơ địa rồi á, là hiểu được cái bát nhã rồi, cái thật tướng rồi. Nhưng đều còn lâu lắm, còn tu còn lâu lắm, dễ sợ. Mới bắt đầu có thể hiểu cách giảng cái thật tướng bát nhã cho người ta nghe. Không có dễ đâu. It's not that easy to explain it. Okay? Questions or comments? Okay. We are on slide 366. So Prajna Paramita bàn về cái bát nhã ba la mật. Okay, Prajna is a Sanskrit term not translated because it has multiple meanings. Bát nhã là một danh từ Phạn, không có dịch ra, là có nhiều. Nhờ bác Thái Hương dịch cho bà cho nhập thanh nha. Dịch được chứ hả? Khá phần lớn dịch được rồi. And Paramita is a Sanskrit term that arrived at the other shore. Ba la mật là chữ thanh danh từ Phạn, nghĩa là đến đảo Bỉ Ngạn. Meaning you complete your task, có nghĩa là làm xong cái việc mình làm. For example, you reach your target destination, you reach your goal, like you become a Buddha. Như cái vị đạt tới cái mục đích của mình, như thành Phật, một cái mục đích của mình. And the other shore represents nirvana. In Buddhism, the concept of shore, other shore, represents nirvana. Trong cái Phật giáo đó, kinh điển Phật giáo đó, thì cái Bỉ Ngạn đó, nó tượng trưng, Bỉ Ngạn cái bờ bên kia đó, nó tượng trưng cho cái niết bàn. Okay? See, in Buddhism, when they use the different terms, different jargon, technical jargon, it's by design. It's from the Buddha's teaching. It's not some kind of imagery. No, it's very profound in its meaning. Thành lúc mà cái Phật giáo mình, cái danh từ Phật giáo mình nó rất là đặc biệt. Tại vì khi học danh từ Phật giáo, lâu lâu thầy phải nhắc lại những cái danh từ Phật giáo là do từ cái lời của Phật dạy, cái miệng của Phật dạy, chứ không phải của thầy dạy, không phải thầy chế ra. Tại những cái lời của Như Lai dạy nó thâm sâu dễ sợ lắm. Mình cứ học thuộc lòng thôi, rồi xong từ từ mình mới thấy được cái sự thâm sâu rồi đó. Ok? Chứ không phải nó quanh nó co, không phải nói nó trừu tượng, nói nó xa, nó gần, nó bóng, nó không có đâu. Cái lời của Như Lai dạy nó sâu dễ sợ lắm. Mình cần vào tới gần mình thấy rõ hơn, mình thấy có sau nó có cái chiều sâu, mình tiếp tục đi càng ngày càng thấy nó tuyệt vời. So what happened in my personal experience with the Buddhist terminology is that
It is extremely precise and it is extremely profound. So the closer you are to it, you realize there's some more depth behind it. As you get closer and closer, you see more clearly, there's even more meanings you have to keep at it. Okay? This is what I find fascinating about Buddhism. The depth that you discover. Endless. It's endless. Thành cái chiều sâu của Phật Pháp nó rất là đặc biệt, rất là thâm sâu. Càng tu càng thấy cái sâu của nó thích thú dễ sợ, thú vị dễ sợ. And the Buddha says you should use the title Vajra Paramita. And Đức Phật mới nói nên dùng những cái tựa đề là Kim Cang, Bát Nhã, Ba La Mật. That's one of the highest form of tribute to the sutra. Cái chữ Kim Cang, Bát Nhã, Ba La Mật, cái tiếng đó, cái tên của kinh đó là một cái cách tán thán mà tột cao của Đức Phật cho cái kinh này. This is one of the highest praise the Buddha has to say about this book, this sutra. This supreme sutra. Và đây là một cái lời tán thán, cái tên của kinh đó, nó tượng trưng cho một cái lời tán thán mà tột đỉnh của Đức Phật có thể cho, thì gắn cho một cái bài dạy. Okay? Any questions? Yes. So that's not a lotus position, nor a half lotus position. The point is, you say to meditate, you need to meditate, but meditate not in the lotus or half lotus position. Yes. And you should be able to sit in the lotus position when you're young. Perhaps the knee issues will arise as you age, and you wouldn't be able to sit in the lotus position later on. Yeah. 20 years later, is that usual for elderly people? Like they could do it when they're young, and then when they're 70 and 65, they find that difficult. It's not always, there's no fixed rule. There's some people who cannot sit in full lotus when they're young, when they get older, and they train and can sit in full lotus. Vice versa. There's some people who can sit in full lotus very young, and when they get older, they have surgery, for example. Yeah, then you can't sit in full lotus anymore. So it's nothing ever fixed. But could you reach Vajra without full lotus? Yes, you can, depending on the, the full lotus is one of the more powerful methodology to bring you there quicker, but it's not the only one. Okay. Yes. Did you say that you need to be able to sit in full lotus to get past the fourth stage of arhatship? But that's a very, very opinionated thing to emphasize the importance of full lotus. But if you take it literally, then I'm wrong, because there's no such thing as a must in Buddhism. For example, I talked this morning in Dharma talk, you weren't here, Suyen, that the Buddha, when he saw a Bodhisattva, he says, I'm going to transmit to you a great compassion mantra. Okay? At the end of transmission, the Bodhisattva understand it, received the great compassion mantra, he immediately certified to 8th ground Bodhisattva. No cultivation, no full lotus. See, I tell you plenty of stories to tell you it's not fixed. Does it make sense? You see? So you shouldn't take me literally, Thomas. You take me literally, then you're not allowing me enough leeway for my Hollywood stories. Yes? Is that another way to say there are at least 80,000 dharma
doors and there's just many tasks in life. Yeah. But one of the most powerful Dharma doors is full lotus. Let me put it this way. Having said that, I would present you this scenario. The reason that Bodhisattva who is upon transmission of the mantra, Great Compassion mantra, you should memorize it if you have time. And he immediately certified to 8th ground Bodhisattva, which is a very high level, very advanced level of cultivation. Okay? The reason that he got there is because in the past he sat in full lotus. So I'm not wrong either. I can assure you of that. He cannot get there without getting in full lotus. So it depends on which time frame. Okay? For example, if you did not practice Mahayana before, chant before, I assure you, you will not be able to survive my class very long. I can assure you that. You'll be turned off. You say, this guy's talking nonsense. Because the way we explain chant is very, very demanding. Okay? Because my intent is to help you produce results quickly. Okay? That's my bias. Okay? So the reason you can tag along and you enjoy it because you practiced before. You practiced chant before in prior lifetimes. Okay? It takes a lot of blessings to be able to practice chant. Because our form of chant practice is very, very demanding. That's why I had to write that book, so that I relax a little bit and say, okay, it's okay, you don't need to sit full lotus. Okay, you don't need to endure pain. And okay, you don't need to. Yeah. But at least you should know about these concepts. Okay? Yes? You spent time in Taiwan. There's a master Xing Yan, and he's from the chant practice too. Yes. And are you familiar with the differences between this and that? Yes. You say it's very rigorous here. He's a great master, and I have a lot of respect for him. How's that? Yes? See, does it answer your question? Very good. Next question. Let me translate in Vietnamese. I don't know what we talked about. What did we talk about? Lotus. Có câu hỏi tại sao phải ngồi kiết già? Thầy giảng có thể nói ngồi kiết già mà sau khi tứ quả A La Hán rồi phải ngồi kiết già. Thầy nói đó là không có đâu. Sáng là thầy mới giảng sơ sơ cái vị biết á, một cái vị kia mà được truyền cái chú Đại Bi đó, được Phật mà truyền chú Đại Bi lập tức chứng ngay để bát địa trở lên, lập tức không có tu gì hết đó, thầy đâu cần kiết già đâu. Tại như vậy thầy sai, lời nói thầy là sai. Về thầy giảng thêm thầy nói đều cũng phải sai đâu, tại vì con có biết không, cái người mà được ngồi đó mà được truyền một cái thần chú mà lập tức giác ngộ đó, mà trình độ đại Bồ Tát giác ngộ đó, đại Bồ Tát giác ngộ cao không thể tưởng được truyền là được giác ngộ lập tức. Thì tại vì ngài đã từng ngồi kiết già, đã đời kiếp rồi, không có dễ đâu, phải ngồi kiết già, ngồi phải tu, phải luyện đó. Rất nhiều kiếp mới tới được cái trình độ nghe giác ngộ, là phải từng tu rồi. Tại cái lời nói thầy không có sai đâu. Cái việc còn tu mà còn sợ ngồi kiết già là khó mà đi cao lắm. Ý thầy là như vậy, đều đâu phải bắt buộc như vậy. Có 8 vạn 4.000 pháp môn mà đâu phải ai mà cần ngồi kiết già đâu. Tùy cái duyên của mỗi người. Nhưng đều cái tâm chân chính người tu là không có sợ ngồi kiết già. Cái pháp mình là vậy đó. Thành ra đâu có pháp nào mà Phật pháp mình đại thường, mình đâu có cái gì nó cứng cáp như vậy. Nó có nhiều cái cách đi lắm, có nhiều cái đường đi, nó phải cái pháp nó phương pháp luyện nó phải rộng để mình cái người có được cái duyên gì mình xài cái pháp đó. Cái thiền tông nó rộng dễ sợ, rất rộng.
rất là uyển chuyển. Rồi thầy nói nữa là chị Hạnh quý vị biết không, cái kiết già đó phải có phước lớn lắm mới là ngồi tu được, đâu phải là dễ đâu, tốn phước lắm ngồi mới được. Ok. Thành ra cái thiền tông mình nó cắt gao lắm. Thì có người hỏi là có một cái vị Thánh Nghiêm đó, ngài Thánh Nghiêm thiền sư đó, ngài nó cũng biên sách nhiều để giảng thì cái sự khác biệt của pháp thiền sư đó với pháp mình nó sao, mình là pháp ngài tiến hóa. Thì thầy trả lời là thầy rất kính phục cái ngài Thánh Nghiêm đó. Có câu hỏi gì khác không? Ok. Vừa phải chứ, để tôi chọt vào người Tàu rồi thấy đất tôi đứng chỗ nào nữa bây giờ. Tôi đừng phục người Tàu ngày hôm nay mà. I said, give me a break. I've been attacking the Vietnamese, the Japanese, the Korean, and the Caucasian. You make me attack the Chinese. Where do you think I'm going to stand now? What is left for me to stand? That's no dwelling. True no dwelling. You stand nowhere. No one wants you anymore. That's why you have nowhere to stand. You missed the thing. We started by commenting on the Japanese, Korean, Vietnamese, and Chinese approach. I attacked them all. I criticized them all. Tibetan, you name it. and she asked me a question, what about this great, famous Chinese master called Shen Yin? And that's how I had to reply. My answer is because I only have Chinese grounds left. You want me to abandon that too? It's truly no dwelling. I'm not there yet. I stick to the Chinese for now. He's not Master Swan Hua's teacher, is he? No, he's a Sheng Yin. He's in Taiwan. He's Taiwan. Yeah, he's dead already. Yes. Yeah. But it's got nothing to do with the chant here. No. His chant is actually from the books. He has PhD from a Japanese university. And he came back to Taiwan and started building. He became very famous. He explained, I read a lot of his books, by the way, both in English and in Chinese. When we first started, his books are very nice looking books. Beautiful picture. He has a picture of him, black and white. He's caped like Batman. Serious. I was, wow, such a beautiful picture. and he explained like the 10 pictures of the ox herding. That's all straight from the Chinese Chan literature. Nothing new. It's nothing original. It's all from the patriarch teachings. Nothing revolutionary, nothing new at all. That's why I later found out. Okay? That's why I respect it. You think I was kidding? Because I respect the patriarch's teachings. John, shame on you. You think I stoop that low and tell you a lie? It's all from the patriarch's teaching. Nothing original. None. But it's very practical, the chant here. No. The chant here is a bastard version of Master Hsien Loa's chant. Master Hsien Loa's chant is a true chant. Ours is like a bastard version. It still has a bloodline is there, but it's kind of diluted. It's safer to stick to him if you can understand what he says. I read all his books. He doesn't mention the things I mentioned in my chant handbook, so I fill up the gaps. I fill in the gaps. This is a bastard version only. I guess you could say that Master Swan Hua's chant is a true chant. Yes. Master Xing Yan's chant is a literal understanding of it. I mean, in terms of intellectual understanding. It's pleasurism, you ask me. It's what? Pleasurism. Okay. But they're both true chants. Well, the nice thing about the chant school is that it's has such an abundance of literature
throughout the ages, because there's a lot of interest that you can take certain routes and navigate through that, and you still are okay. Okay? The problem with teaching Chinese is, Danny, teaching Chinese is easy to read from the books. It's when you have a problem. Someone comes to you. Like the other day, someone calls me and says, Master, now I have these visions. What do I do? I say, this is what you do. Teaching Chinese is not about the books. Teaching Chinese is about helping you overcome your problems. The books cannot do that. This is why the Chan teachers there's always job security with the Chan teachers. You guys will have problems. And the true Chan teacher is the one who can help you overcome those problems. To assure continued progress in your practice. Because we teach Chan in order for you to build your samadhi. If you're not building, you're not on the road towards increasing your samadhi power, you're wasting time. You should move on. Does it make sense? My view of Chan is a bastardized version. My view is very Americanized. I said, if you spend time doing this, it better be worthwhile should be worth your while. Otherwise, I would say it's time for you to move on. Okay? I can't help you anymore. Okay? Câu hỏi là cái pháp Ngài Thánh Nghiêm với pháp Ngài Tiến Hóa khác nhau chỗ nào? Pháp ở đây sao thầy nói cho rõ ràng. Cái pháp thiền mình tu đây là một cái pháp mà nhỏ, một phần gốc nó từ Ngài Tiến Hóa, nhưng điều nó không phải hoàn toàn, tại mình chỉ học tí xíu sao mà nó biết pháp Ngài Tiến Hóa được. Ok? Mình biết thêm một tí xíu thôi à. Ok? Nhưng đều có những cái mà Ngài Tiến Hóa giảng về thiền Ngài chưa giảng, thành ra mình giảng thêm cho rõ ràng. Dạng những cái cuốn sách thiền của mình biên đó là Ngài Tiến Hóa không có giảng những cái chuyện đó, tại Ngài không có thời giờ giảng những cái cơ bản mà thầy phải giảng. Tại vì trong những 7-8 năm dạy thiền vừa rồi đó, người ta hỏi những cái chuyện như vậy mà thầy biết những cái vấn đề người ta có đó là tại vì người ta không có cái cơ bản này. Thầy phải soạn cuốn sách ra để giúp người ta hiểu được cái cơ bản đó. Mặc dù rất nhiều người ta đọc cuốn sách người ta không hiểu đâu, nhưng ít nhất ta đọc rồi á, trong tương lai ta sẽ hiểu. Nếu người ta tu thiền, ok, người ta có quyền so sánh. Cuốn sách nó quan trọng vậy đó, cho ta đọc để người ta không cần người ta hiểu, chỉ cần ta biết những khái niệm như vậy thôi, từ từ ta sẽ hiểu. Ok, Ngài Tiến Hóa không có làm như vậy. Để cái đó là dựa trên cái giáo huấn Ngài Tiến Hóa. Đó là cái pháp Ngài Tiến Hóa. Còn cái pháp của ông Thánh Nghiêm đó là cái pháp ông đó, không có gì mới hết đó. Thầy đọc sách ông rồi. Cái sách những người ông Thánh Nghiêm dạy là ông bắt chước những cái lời của mấy cái thiền sư dạy thôi, không có gì mới hết. Hoàn toàn không có gì đặc biệt hết. Cũng nói là tôi tham khởi đầu, để không giảng làm sao tham khởi đầu. For example, he teaches about the Hoa Tổ. Okay? This is one of the advanced forms of meditation practice, Hoa Tổ. Koan. Okay? Cung ngán. And then he says, in every single his Chan retreats, you have an interview. Based on the Chan tradition, Hoa Tổ tradition, you go and you meditate for a week, and then at the end of the week, you stand up, and you go, and you bow to the Buddha, and then you cross the door, and you put on your shoes, your boots. I'm kidding. They give you an interview, and they say, what did you learn? So this is based on the Chinese tradition, the Hoa Tổ tradition. When they practice Hoa Tổ, the Hoa Tổ master, the Chan master, sits there with you and says, okay, the chanting is over. Come. What did you learn? That's what he says. What did you learn? One to one. Cái thời xưa mà tu tham tờ đầu kinh lắm, bên Trung Hoa đó, tu một cái thiền thất xong rồi á, ngài thiền sư đó, ngài chủ chùa đó, ngài chủ thiền sư đó, nói xong rồi hả, bây giờ này Quả Ngân tới đây, ngũ phòng nói chuyện với thầy, con học được cái gì?
con thấy được cái gì? Con Ngân nói, Tùng là ăn ngon dễ sợ. So I said, Wu Yin, what did you see last week? Wu Yin says, the food has been very good the last several days. Okay? And the master says, get out of here. You learn nothing. Đi ra. Không học được cái gì hết. Then what happened is that the purpose of this is that, by the way, it's the purpose if, this is a favor, if you practice, you do the Hoa Tổ for a week, and you get enlightened. The master says, I certify you. Or he says, go back, and this is what you ought to be doing. Okay? Từ xưa tới như vậy, tao nói là con tu mà cách đánh thiền thất rồi, con được giác ngộ rồi. Cái vị thiền sư đó, người giác ngộ đó nói, thầy chứng với con được cái giác ngộ, mà con chưa giác ngộ, con về con tu tiếp đi, con vẫn còn sơ khuyết nhiều. Từ xưa tới như vậy đó. Tại cái ông Thánh Nghiêm này đó, tất cả những cái thiền thất ông đó, khi nào cũng có người mà ngồi đó mà nói, phỏng vấn người kia. So what happened is this, when you go to attend his chant sessions, he would have the end, the interview in the end. Okay? That's a Hoa Tổ tradition that they kept. What's the problem? Ông có một cái phỏng vấn cuối cùng như vậy, để vấn đề là sao? What's missing in the picture? What's missing? What's missing? Who certifies them? Ai chứng như vậy bây giờ? Are you qualified to certify someone? So why the heck are you interviewing? Looks good. So what kind of chant are you advocating? That's why I'm not impressed. Chào. Muốn giác ngộ phải giải quyết vấn đề người ta kẹt á. Tôi tới đó hỏi, thưa thầy, con gặp cái trường hợp này, con bị cái vấn đề này, bây giờ làm sao thầy? Thầy cũng gãi đầu thôi. Thầy cũng biết là con ơi, thôi kệ, thôi con đừng có thiền, hoặc là con cứ cắm đầu đi tiếp. Đâu có được, phải giúp người ta chứ. Cái vấn đề khó khăn như vậy này, từ xưa ta phỏng vấn như vậy, tại vì cái vị người phỏng vấn đó, ta có thể chứng được cho quý vị, ta giúp quý vị tu. Còn cái nhóm này, cái trình độ họ chưa hiểu, làm sao mà họ chứng cho ai, giúp cho ai được bây giờ. Thành chỉ bắt chước thôi, bắt chước cái lời dạy của thánh nhân thôi, rồi nói là tôi là có tiến sĩ của cái đại học này nọ, thành là tôi là người hiểu cái pháp này, tại tôi đã có tiến sĩ rồi. Thầy nói chứ gọi thầy cho tóc quăng nghe, tụi nó gọi con là tóc quăng chứ không, tóc quăng. Tóc quăng, tại nhiều khi nó đọc thì nói quả ngân, nó đọc nó nói không được, nó không nhớ thì quả tóc quăng thì nhớ. Nói mấy cái người mà tiến sĩ đó, người ta hiểu các văn từ, ta chưa có tư, các văn huệ chưa có tư huệ. Thành ra chỉ lề lẹt từ ngoài ngoài, thì người trong nghề sao lề lẹt được. Nhìn nhau biết ngay, cái thiền sư nhìn nhau là biết ngay, không cần nói một tiếng. Thành ra làm bày, làm trò, làm bày, làm vẽ vậy thôi, chứ còn tư cách gì mà phỏng vấn người ta, phỏng vấn làm cái gì mà đâu có biết, đâu phỏng vấn làm cái gì. See, that's my problem. If you don't understand, you're not in a position to certify or recognize people's state. Why do you bother interviewing people for? That dharma, that process, that methodology is designed to help the students, not for show. Okay? It's nonsense. The approach is nonsense. Okay? Did I answer your question? Yeah. Just one person's opinion.
All right, can we stop here today? Unless you have any other questions. Có ai còn thắc mắc gì khác không? Nếu không thì mình ngừng lại ở đây. Okay? Great. Thank you so much. Okay, now let's transfer the merit and virtues. Give it away. Help others. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the 4 kinds of kindness above, aid the threefold paths below. May those who see and hear bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body's done, be all born in a land of utmost bliss. Have a nice week, everyone. Thanks for coming. Chúc quý vị tuần vui vẻ. Nam mô Ta Chư Vấn Chu Sư Li Bồ Sa. Nam mô Ta Chư Vấn